Trời ơi nó giòn xốp quá chừng luôn á. Đây nè, thấy mê luôn. Mà nó không có ngấm dầu nhiều ở trong bánh đâu. Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ dầu cháy quẩy giòn. Với cách làm hôm nay thì mình không có ủ men, mình làm bằng bột nổi. Mình ủ cái bột này thời gian cũng ngắn nữa, mình không có cần ủ qua đêm. Cái bánh của mình cực kỳ ngon luôn á. Bánh này thì mình chấm sữa nè, hay là ăn cháo lòng, ăn hủ tiếu để vô ăn rất là ngon luôn. Nguyên liệu ở đây thì mình có 300g bột mì đa dụng, một cái trứng gà, 6g bột baking powder, 2g bột baking soda, 2g muối, 130ml nước lạnh, 15g bơ. Bơ này là bơ không muối, mình để ở ngoài nhiệt độ phòng cho bơ nó mềm ra. Thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để ở bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Ở đây là mình cân 300g bột mì đa dụng, 6g bột baking powder, 2g bột baking soda, 2g muối. Mình trộn cái này cho nó đều lại cái. Mình cho một cái trứng gà vô. Trộn cho cái trứng gà này nó tan ra. Tiếp theo thì mình sẽ cho 130ml nước lạnh. Nước này mình dùng nước lạnh luôn á. Cô bác anh chị đừng có làm nước ấm nha. Với công thức này thì mình không có dùng men khô, cũng không có cần phải ủ bột qua đêm nữa. Và mình trộn tất cả cái phần bột này để cho nó thấm hết nước nha. Mình trộn bột hút hết nước rồi thì mình sẽ cho 15g bơ vô. Bơ này là bơ không muối á. Mình để ngoài nhiệt độ phòng cho bơ nó mềm ra. Rồi mình trộn tất cả cái hỗn hợp này lại. Mình trộn cho khối bột này nó đều lại, để cho nó hết cái bột khô là được nha. Khi bột mình có hút nước thì cô bác anh chị cho thêm một tí xíu nước vô nữa, khoảng chừng 1 muỗng nước vậy đó. Cái này dao động khoảng chừng 130ml tới 150ml nước ha. Mình trộn lại cho hết cái bột khô gì, mình để cho bột nghỉ khoảng 15 phút nha, để cho bột nó hút nước á. Lấy nắp mình đậy lại. Sau khi mình để cho bột nghỉ 15 phút rồi, mình sẽ cho bột ra một cái miếng chải gì hoặc là cái thớt á, mình sẽ nhồi cái bột. Nhà mình có máy nhồi thì nhồi dễ hơn, còn không thì nhồi bằng tay. Cô bác đeo bao tay hoặc là để tay trần gì mình nhồi cũng được hết. Mình cứ nhồi để cho cái khối bột này nó mịn lại là được. Tại hôm nay cái móng tay dài cho nên đeo bao tay vô. Bột mình nhồi bằng tay trần thì dễ hơn. Mình nhồi cái này khoảng chừng 5-6 phút. Nhồi mình cứ đẩy ra gì nè, giống như giặt đồ vậy. Giờ thì mình sẽ dàn cái bột này ra, ấn cho nó mỏng xuống gì. Sau đó thì mình gấp lại, kéo rồi mình gấp ra làm 2 làm 3 gì nè. Rồi cái mình dàn ra tiếp tục, rồi mình gấp lại. Mình làm động tác này khoảng chừng 3-4 lần á, cho nó mỏng ra rồi mình gấp lại. Mấy cái màng bọc thực phẩm bự bự một tí xíu. Rồi mình để cái bột lên. Đó. Mình gói cái bột lại, mình để cho bột nghỉ khoảng 4 tiếng nha. Mình để ở ngoài nhiệt độ phòng thôi. Mình để chỗ nào ấm ấm á. Như cô bác anh chị làm mà để qua đêm á, thì mình để cho trong ngăn mát tủ lạnh. Còn mình để ở ngoài á, thì mình để khoảng 4 tiếng. Để trong cái hộp mình đậy lại. Khối bột của mình đã ủ nó hơn 4 tiếng rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ lấy ra mình tạo hình bánh luôn nha. Sẽ cho một miếng bột khô ở bên dưới cái tấm chải. Để tí xíu nữa mình cán bánh nó không có bị dính á. Bột nó rất là mềm luôn. Mình ấn xuống. Mình cán cho cái khối bột này nó dài ra.
Cán dài ra nhưng mà cái bề ngang này đó mình để cho nó ngắn ngắn tí xíu thôi, tại vì hồi mình chiên mình còn kéo cái bột ra nữa. Bữa nay muốn ăn cháo cho nên là làm cái bánh này để ăn cháo. Ăn cháo lòng mà có cháo quẩy thì ngon lắm luôn. Cái bột của mình nó mỏng lại gì cỡ khoảng chừng 5 ly á. Mình cán bột ra xong rồi, bây giờ thì mình sẽ đi cắt bánh luôn. Chiều ngang của bánh thì cô bác anh chị cắt khoảng chừng 2 phân á. Mình cắt xong rồi thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại, mình để cho bột nghỉ khoảng chừng 10 phút nha. Trong thời gian này thì mình sẽ đi bắt dầu lên để cho dầu nó nóng. Tiếp theo thì mình chuẩn bị cái ly nước và chiếc đũa. Bây giờ thì mình sẽ đi tạo hình bánh. Mình cho chiếc đũa vô trong ly nước như vậy nè. Trên cái mặt bánh mình gặt chính giữa vậy nè. Rồi mình lấy cái miếng bột này mình đắp qua. Miếng bột này mình đắp úp xuống vậy nè. Mình cứ lấy chiếc đũa mình nhúng vô trong ly nước. Rồi mình gạch một đường ở chính giữa vậy. Rồi mình lấy một cái bánh bên này mình đắp qua. Mình gấp đôi lại cái bánh như vậy xong rồi thì mình lấy chiếc đũa mình ấn ở chính giữa như vậy. Ấn mạnh xuống cho hai cái miếng bánh nó dính lại với nhau. Thì mình sẽ lấy cái đầu đũa này nè, mình ấn hai cái đầu bánh, ấn xuống vậy. Xong rồi thì mình sẽ đi chiên bánh nha. Cái quẩy của mình nó như vậy. Ở đây mình bắt sẵn một chảo dầu rồi. Chảo dầu cũng bắt đầu sôi vậy nè. Mình cho đũa vô mình thấy cái dầu nó sôi trên cái đầu đũa vậy là được. Giờ thì mình lấy miếng bột trước khi mình thả vô trong dầu thì cô bác anh chị mình kéo cho nó dài ra một tí xíu. Kéo ra một chút vậy nè. Rồi mình thả vô trong chảo dầu. Chiên một lần từ cái thôi. Mình cho vô cái bánh của mình nó nổi lên gì là cái bánh của mình nó giòn xốp lắm. Nó nở phồng lên coi nè. Nhìn đẹp ghê chưa? Cái bánh của mình nó vàng gì nè. Giờ thì mình gấp ra mình để qua bên cái gỗ vậy nè, để cho nó ráo dầu, hoặc là mình để lên trên cái miếng giấy thấm dầu á. Trời ơi ngon quá chừng luôn á. Tiếp tục thì mình chiên cho hết cái phần bột này luôn. Mình kéo cái bột ra cho nó dài một tí xíu. Mình thả vô. Phồng lên liền luôn á. Ôi đẹp ghê chưa? Vàng ươm luôn. Coi nè. Ngon ghê chưa? Ở đây là phần dầu cháo quẩy của mình đã chiên xong. Trời ơi nó giòn xốp quá chừng luôn á. Đây nè, thấy mê luôn. Mà nó không có ngấm dầu nhiều trong bánh đâu. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích, hôm nào mình làm thử nha. Bánh này thì mình chấm sữa nè, hay ăn hủ tiếu, ăn cháo lòng đều rất là ngon luôn á. Cái bánh của mình nó xốp coi nè.
chưa? Kho coi nè, cực kỳ ngon luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.